Sở Khoa học và Công nghệ Nghệ An tổ chức hội thảo khoa học và báo cáo kết quả thực hiện của nhiệm vụ hỗ trợ xây dựng hồ sơ, quản lý dữ liệu và số hóa sản phẩm ô cốp trên địa bàn tỉnh Nghệ An. Theo đó, trong giai đoạn 1, nhiệm vụ đã xây dựng được nền tảng dữ liệu số ban đầu với hệ thống 3D 360, kho hình ảnh, video và nền tảng web app tương tác thông minh 3D 360, tạo cơ sở quan trọng cho việc quảng bá sản phẩm trên môi trường số. Trên nền tảng đó, giai đoạn 2 đã số hóa 30 sản phẩm ô cốp 4-5 sao bằng công nghệ 3D 360 hiện đại, mở rộng cơ sở dữ liệu, hoàn thiện giao diện trực quan và tích hợp trợ lý ảo AI đa ngôn ngữ có khả năng thuyết minh, tìm kiếm, phân tích và điều khiển nội dung bằng giọng nói. Nhiệm vụ được đánh giá cao về tính khoa học, cấp thiết và khả năng ứng dụng trong việc nâng cao giá trị các sản phẩm địa phương. Kết quả của nhiệm vụ giúp xây dựng cơ sở dữ liệu khoa học, quản lý thông tin sản phẩm ô cốp một cách hệ thống, chính xác và cập nhật, từng bước xây dựng hình ảnh, thương hiệu sản phẩm ô cốp Nghệ An, tạo niềm tin cho người tiêu dùng trong và ngoài nước, kết nối thị trường trong thời kỳ chuyển đổi số.